Cut. Ok. Vậy okay? Ok. Tự dưng nhớ cái đấy thì muốn khóc rồi. Ok, cắt đoạn đó. 1, 2, 3. Mày hỏi ra làm gì? Mày không biết, trời chứ con đâu có biết đâu. Ok. Cho đỡ nhàm chán. Xin chào tất cả mọi người đang xem video. Mình là MC Cam, MC Hype đến từ Việt Nam. MC Hype là gì? MC Hype hay thường gọi là Hype Man, Hype Woman, sẽ là những cái người mà dẫn dắt trong một buổi tiệc DJ, sẽ tương tác với khán giả, dancer và DJ để cho cái không khí họ nó bùng nổ hơn, nó sôi động hơn. Trong hành trình MC của Cam thì Cam đã đi qua những nước nào? Liệt kê nhá. Việt Nam là chắc chắn có này. Nước Việt Nam thì Cam đi khá là nhiều, hầu như là đi gần hết cái đất Việt Nam ở Úc, Sydney, Melbourne, Perth, Đức thì có rất là nhiều tỉnh cũng giống như là ở Úc thôi. Thụy Sĩ, Philippines, Singapore, Malaysia, Campuchia, nhiều lắm, cũng khá là nhiều. Và mỗi nước sẽ có một cái văn hóa riêng, một cái độc đáo riêng. Một trong hai nước mà mình thích nhất thì chính là Úc. Mình rất là thích Úc. Tại sao Cam lại thích Úc? Tại con người ở đây, với cả cái không khí ở đây á, nó khiến cho mình cảm thấy được kiểu chill á. Khán giả ở Úc cũng rất là nhiệt tình, rất là vui. Khi mình diễn xong thì khán giả hô hào rồi, nói chung đám đông rất là nồng nhiệt, nên là mình rất là thích Úc. Trong thời gian diễn ở bên Úc thì so Melbourne với Sydney thì nơi nào là khu vực du lịch đẹp nhất? Cam nghĩ là cả hai nơi đều sẽ có một cái gọi là cái đặc điểm riêng. Ở Sydney thì sẽ nhộn nhịp, sẽ rất là nhộn nhịp. Ở Melbourne thì sẽ rất là bình yên. Thế là mọi người sẽ cảm nhận thấy là khi mà về Melbourne sẽ thấy một cái gọi là nó yên tĩnh hơn so với Sydney. Sydney họ xô bồ hơn, họ sẽ phù hợp với kiểu người thích đông đúc này, những quán bar club này, những cái nó ấy hơn. Còn về Melbourne, hoặc là có thể là do Cam chưa đi đến city của Melbourne, Cam sẽ chỉ ở cái quanh cái vùng này thôi, thì Cam thấy là nó yên tĩnh hơn. Và cả hai nơi đều cho Cam một cái cảm giác rất là thích. Là lúc nào mà thích kiểu xô bồ một tí, thích đi chơi hoặc là đi bar club hoặc là tụ tập bạn bè thì Cam sẽ ở Sydney. Còn nếu mà để chọn để yên tĩnh, để healing thì Cam sẽ về Melbourne. Đó, vì cả hai nơi đều đẹp. Khi mà nói về MC Hype bên Việt Nam thì cái nghề này Cam đã thấy nó đã phát triển từ lâu chưa? Là tại vì Cam cũng đã làm cho một số năm rồi, thì Cam có thể kể về cái hành trình mà từ một người đang học hoặc là đang kêu bằng là khám phá những nghề mình nên phát triển, thì tại sao Cam lại đi con đường MC? Việc Cam đến với nghề MC nó là một cái rất là ngẫu nhiên. Nó là một cái mà sự hứng thú ấy, bởi vì đấy là do cái bản thân của Cam là cái con người mà thích khám phá những cái mới. Chỉ là Cam cảm thấy Cam thích cái nghề đó thì Cam sẽ học và sẽ làm. Đó. Còn nghề MC á, họ đã phát triển từ cái nghề MC Hype này đã phát triển từ tầm mười mấy năm trước, nhưng mà cái thời đó chưa được nổi bật như bây giờ. Đến bây giờ thì DJ rất nhiều, MC Hype cũng rất là nhiều. Đó là hai cái mà không thể thiếu được nữa rồi. Như là có DJ là phải có MC Hype. Còn riêng ở Việt Nam nhá, còn ở nước ngoài thì Cam không biết. Những cái môi trường mà kiểu họ đánh nhạc khác hoặc môi trường họ thế giới hơn một chút thì Cam không biết, nhưng mà riêng ở Việt Nam thì có DJ là phải có MC Hype. Nó là cái nghề song song với hai cái nghề song song với nhau, nó cũng đang rất là phát triển. Còn Cam bước vào nghề thì Cam cảm thấy là Cam thích nên là Cam mới vào học. Cái giờ thích xong thì mới bắt đầu đam mê thì mới bắt đầu là tìm hiểu, xong càng ngày càng học xong rồi thì may mắn. Là một cái may mắn của Cam là Cam là người đi đầu trong cái nghề MC Hype mà là nữ. Bởi vì từ xưa đến nay hơn chục năm rồi thì hầu như tất cả Hype thì sẽ đều là Hype Man hết, rất ít khi có Hype Woman và hầu như là không có. Và Cam là người đi đầu, là nữ MC Hype đời đầu của Việt Nam. Là cũng may mắn là được mọi người đón nhận rất nhiều, mọi người support và ủng hộ rất nhiều thì Cam mới đi được đến ngày hôm nay, được nhiều người biết đến hơn. Kiểu vậy, và được đi diễn nước ngoài, được ngồi đây để nói chuyện với mọi người ở Melbourne. Khi mà nói về I guess
phụ nữ làm MC2, có nhiều người chỉ trích về vụ này không? Có chứ. Nhiều người nghĩ là làm trong cái môi trường nightlife, mà làm trong cái môi trường mà ban đêm như vậy thì thường nó sẽ không được lành mạnh cho lắm. Hầu như là ai cũng nghĩ vậy. 100 người thì cả 100 người đều nghĩ vậy thôi. Nhưng mà theo như Cam thấy thì cái môi trường nào cũng sẽ có người này người kia thôi. Cái môi trường kể cả là những người văn phòng các thứ thì họ vẫn có thể tệ nạn được mà, đúng không? Đâu phải chỉ riêng mỗi nightlife là tệ nạn đâu. Tuy nhiên là mình không thể nói được là cái nightlife của mình nó không tệ nạn. Nó không tệ nạn, không thể nói thế được. Chắc chắn là có, nhưng mà tùy từng người. Còn riêng với Cam ấy thì Cam là một người MC mà từ xưa đến giờ mọi người có thể biết là Cam đã nói rất nhiều là Cam không sử dụng chất kích thích, Cam không sử dụng rượu bia, Cam không sử dụng bất kỳ cái gì. Và gia đình của Cam, riêng gia đình của Cam cũng rất là support Cam ở trong cái khoản đó. Nghĩa là quan trọng là bản thân mình như thế nào thôi. Còn thực ra là cái môi trường tệ nạn thì ở đâu họ cũng tệ nạn được mà. Khách của Cam đến cũng rất là nhiều người làm văn phòng này, rất là nhiều người là công chức nhà nước và đồng các kiểu, rất là nhiều. Tuy nhiên là nó cũng sẽ có những cái ánh nhìn không tốt về mình, nhưng mà it's okay, mình quan trọng là mình như thế nào thôi. Còn ánh nhìn thì thôi mình cũng không giải thích được cho nhiều người. Qua mỗi cuộc diễn của Cam thì Cam đã thấy khi bằng là fan hoặc là thính giả bên khi bằng là bên Úc thì như thế nào, và so với những nước khác? Fan với cả khán giả ở Úc hả? Mình đều thấy là rất là đáng yêu. Hầu như là không biết, nhưng Cam cảm thấy những người yêu Cam đều là người đáng yêu hết. Còn anti fan thì không biết. Nhưng mà những người yêu Cam thì đều là những người đáng yêu. Và khán giả cũng đáng yêu. Thậm chí có những người họ cũng chưa biết đến mình đâu. Họ cũng chưa biết mình là ai, họ cũng chưa biết mình như nào, mà họ đến vì một nghệ sĩ khác ở trong show diễn đó thôi. Nhưng mà khi mà thấy mình biểu diễn xong thì họ cũng rất là enjoy, họ cũng rất là thích, họ rất là yêu thương. Thì mình cảm thấy là khán giả ở Úc có một cái mà khác so với nơi khác là khán giả ở Úc họ nhảy rất là nhiều. Họ rất là nhiệt tình, nhiệt huyết. Có nghĩa là khi mà họ đã đi chơi là họ enjoy thẳng vào cái buổi chơi luôn. Là họ nhảy, họ chơi, họ các kiểu. Nên là họ rất là nhiệt tình. Và mình cảm thấy là họ truyền được cái năng lượng cho mình. Khi mà mình đứng trên sân khấu, mình cảm thấy là mình muốn làm nhiều hơn, mình muốn quẩy mạnh hơn, mình muốn cho mọi người chơi nhiều hơn nữa, kiểu vậy. Đó, thì khán giả ở Úc như vậy. Còn có nhiều nơi, khán giả ở nhiều nơi, có những cái nơi mà họ lại không thích nhảy lắm. Họ sẽ chỉ thích là ngồi nghe nhạc, rồi họ sẽ chỉ thích là nhìn ngắm nghệ sĩ ở trên sân khấu thôi, chứ họ không nhảy nhiều. Nhưng khán giả ở Úc thì hầu như là ai cũng nhảy. MC Cam thường hay tham dự những sự kiện mà kêu bằng là làm từ thiện á. MC Cam có thể giải thích cái hành trình của mình khi mà tham gia trong mấy cái sự kiện này hoặc là tập trung này thì tại sao Cam khoái tham gia? Thực ra cái từ thiện nó là từ cái tâm tính của mình á, cái bản chất của con người mình á, là ngày xưa Cam sẽ chỉ là ủng hộ money cho những cái team mà họ cần thôi. Sau này rồi cách đây tầm 1 năm thì Cam có được biết đến những người bạn, và những người bạn đã lập lên một cái nhóm từ thiện mang tên là Thiện Nguyện Thiện Ước. Thì Cam enjoy, Cam join vào cái nhóm đó cùng với những người bạn là DJ Triệu Music, DJ Trang Moon, ca sĩ Oanh Tạ. Thì trong đó có Cam nữa. Mọi người sẽ cố gắng để cứu trợ được nhiều người nhất có thể. Bọn mình làm từ thiện hàng tháng, hàng tuần. Trong một tuần thì bọn mình sẽ phát cháo và phát cơm ở những cái bệnh viện khác nhau. Phát cơm từ thiện là bọn mình nấu cơm và nấu cháo để phát từ thiện. Sau đó sẽ có những cái buổi mà ví dụ như đợt gần đây nhất là bọn mình vừa đi cứu trợ ở Nghệ An. Bởi vì như mọi người biết là ở Nghệ An đang bão lũ. Việt Nam thì thường sẽ có những cái mùa lũ thì thường là nó sẽ rơi vào tầm tháng 8, tháng 9, tháng 10. Thì ở Nghệ An họ bão lũ và họ thiệt hại rất là nhiều. Thực ra thì cái nhóm thiện nguyện của bọn mình ấy, bọn mình cũng ít khi kêu gọi người ngoài lắm. Ít khi đứng lên là kêu gọi mọi người ủng hộ tiền, mà hầu như sẽ chỉ là tiền của anh chị em ở trong nhóm, bạn bè của những anh chị em trong nhóm gửi vào nhóm và duy trì nhóm. Bọn mình khi nào mà bọn mình cần, thực sự là rất là cần rồi, bởi vì bọn mình rất là thương đồng bào, thương người Việt Nam. Mình là người Việt Nam mà mình nhìn thấy những cái hoàn cảnh mà họ khó khăn ấy, họ vất vả, mà sau lũ có những cái người mà họ mất trắng hết tất cả, họ mất nhà, mất cửa, thậm chí mất hết cả gia đình người thân.
mình kiểu nhiều khi nhìn thấy những cái hình ảnh ấy mình rất là muốn khóc ấy. Mình chỉ mong là có những cái lần mà bọn mình còn ước với nhau ở trong nhóm là ước gì bây giờ trúng số 1 tỷ thôi, 1 tỷ thôi cũng được, bọn mình sẽ cho hết 500 triệu đi từ thiện, còn 500 triệu là anh em chia nhau. Đương nhiên rồi, bởi vì là mình không thể nào mình cho hết được, đúng không? Mình sẽ 500 triệu để đi từ thiện, và 500 triệu nếu trúng nhiều hơn, ví dụ trúng số nhiều hơn, đi 10 tỷ, 20 tỷ đi, mình sẵn sàng cho nhiều hơn để cho những người mà họ khổ sở ấy. Mình nói chung là mình cũng rất là nhỏ bé thôi, mọi người ở trong nhóm cũng rất là nhỏ bé thôi, nhưng mà mình muốn làm nhỏ thì giúp những cái việc nhỏ, giúp được cái đâu thì giúp, kiểu vậy. Thì nó là cái tình người, đó là cái tình đồng bào, tình con người thôi. Bản thân mình như vậy thì mình cảm thấy là mình muốn giúp đỡ nhiều người hơn. Mình cũng đi từ những cái khó khăn đi lên, nên là mình cảm thấy là khi mà mình đã có được một chút rồi, mình giúp đỡ được nhiều người hơn, thì đấy là một cái sự hạnh phúc của mình, và mình thấy vui khi làm điều đó thì mình sẽ làm đó. Một phần là cũng thấy người ta khổ, mình muốn giúp người ta, mà có thể là người ta muốn giúp là gì, lúc đó mình mới vươn lên thì sẽ có người đã giúp mình. Thì đương nhiên là Cam đã đi làm mấy cái dự án này thì để giúp người ta. Cam có một câu chuyện nào hồi lúc đó mà một người đó đã giúp Cam không? Hoặc là trong nghề nghiệp, hoặc là trong đại học hay gì đó? Thực ra ấy, những người giúp đỡ Cam thì nhiều lắm, nhiều vô kể luôn. Đó là họ đến với Cam một cách rất là bất chợt, mà họ giúp đỡ rất là nhiều. Từ mình kể thì mình cũng không thể kể hết được, nhưng mà có những cái giai đoạn cách đây tầm 10 năm trước. 10 năm trước ở lúc đấy Cam vẫn còn đang đi làm một cô bé pha chế, bartender, vẫn đi pha chế, đi phục vụ. Mà cái đợt đó có bị cái biến cố gia đình gì á, mà Cam bị trầm cảm, bị phải chữa trị. Cam đã kiểu vậy, may mắn là được 2 người anh. Khi 10 năm 2 người anh thì 2 người anh ấy là chủ cái quán mà Cam làm bartender luôn. 2 người anh ấy đã đưa Cam đi cấp cứu, mà đã nói chung là động viên và an ủi, và đã giúp Cam vượt qua cái giai đoạn, nói chung đấy là cái giai đoạn mà khó khăn nhất của Cam luôn. Nghĩa là vừa áp lực về chuyện tiền bạc này, vừa áp lực về chuyện gia đình, vừa áp lực về chuyện tình yêu, nó dẫn đến rất là nhiều cái mà khiến Cam cảm thấy là không muốn tồn tại nữa, nhưng mà chính 2 người anh nó đã cho Cam hiểu ra là Cam cần phải tồn tại, không phải chỉ vì một mình Cam mà còn vì những người mà đang yêu thương, đang support, đang ủng hộ Cam nữa. Thì thực ra lúc đấy Cam chỉ là một người vô danh thôi, là một người rất là nhỏ, chỉ là bây giờ là một hạt cát nha, thì lúc đó chỉ là một cái mm của cái hạt cát đó thôi, nó rất là nhỏ bé. Nhưng mà sau khi Cam được cứu thì Cam cảm thấy là tình người vẫn còn nhiều lắm, nên tại sao mình phải đánh đổi bản thân mình chỉ vì những cái điều như vậy á, mình có thể cố gắng được á. Đó thì đó, 10 năm trước rồi, đến bây giờ thì Cam cũng không còn liên lạc với 2 anh nhiều nữa, nhưng mà luôn luôn là những cái người anh mà Cam rất là tôn trọng, rất là yêu thương. Một lời cuối cùng cho những kêu bằng là đồng fan của Cam ở Úc hay là ở nước ngoài, Cam muốn chia sẻ gì? Một lời cho những người mà yêu quý Cam á. Yeah, fans or Okay. just yeah. Mình không thích gọi là fan lắm, mình muốn gọi là những người ủng hộ hơn. Mình muốn gọi là những người yêu quý mình hơn là fan. Fan nó mang một cái hàm ý nó hơi ấy quá, nên là Cam thích được gọi những cái người mà ủng hộ mình là những người ủng hộ, những cái người yêu quý mình hơn. Thì một lời dành cho tất cả mọi người là cảm ơn mọi người rất nhiều, vì dù có như thế nào cũng ủng hộ cô gái nhỏ bé như em, yêu thương cô gái nhỏ bé như em. Mà thực ra là cái nghề của em nó cũng chưa phải là đóng góp gì quá nhiều cho xã hội đâu, hoặc là cho bất kỳ một cái gì đâu, nhưng mà khi mà nhận được tất cả những cái tình yêu của mọi người này, anh em bạn bè, bầu show, khán giả, thì Cam cảm thấy rất là trân trọng điều đó. Như mọi người biết thì mỗi lần đi một cái nước nào về, hoặc là một cái show nào về, thì thường Cam sẽ viết một cái bài rất dài để cảm ơn rất nhiều và trân trọng rất nhiều những cái tình cảm của mọi người. Một lần cảm ơn khán giả ở bên nước ngoài này, và cảm ơn rất nhiều đến khán giả ở Việt Nam, bởi vì Cam vừa dính vào một cái drama nó không đáng có, nhưng mà mọi người vẫn ở đó, mọi người vẫn
yêu thương Cam, mọi người vẫn support, mọi người vẫn ủng hộ Cam, và mọi người vẫn rất là trân quý Cam. Và thậm chí có những bạn kiểu bây giờ là mình muốn khóc á, kiểu khi mà mình đi diễn á, mình vừa trải qua cái drama ấy xong mà các bạn đến với mình, các bạn hét lên, các bạn nói là mặc kệ tất cả những cái lời ngoài kia đi chị ơi, em yêu chị, em yêu chị, em chỉ yêu chị thôi. Trời ơi, những cái lúc đó mà mình vừa chuẩn bị lên diễn mà mình cảm thấy muốn khóc nữa. Mình trân trọng rất là nhiều tình cảm của các bạn. Thực sự anh chị này, rồi các bạn, những cái người mà yêu thương và ủng hộ em, cảm ơn rất là nhiều. Thương lắm, thương kinh khủng luôn. Ok. Cut. Ok.